Tôi là một thợ làm búp bê. Người búp bê do tôi tạo ra có thể giống như thật. Nhưng hôm nay tôi nhận được một đơn hàng nặc danh. Mời ảnh tham khảo mà khách hàng đã gửi. Lưng tôi lại ngay lập tức. Vì người trong ảnh là tôi. Tôi không bao giờ xuất hiện trên bất kỳ nền tảng truyền thơ. Thậm chí không có một bức ảnh tự chụp nào. Không có khả năng bị đánh cắp hình ảnh. Vậy thì bức ảnh này đến từ đâu? Tôi ngay lập tức quan sát kỹ hơn bức ảnh. Trong bức ảnh, tôi mặc một chiếc váy xám có dây rút, đang tựa người vào lối vào. Đó là quần áo tôi mặc hôm trước. Bối cảnh rõ ràng là trước cửa nhà tôi. Nhìn vào tư thế này, tôi có lẽ vừa mới cởi đôi giày cao gót, sắp sửa thay dép lê. Có thể trong thời gian này, góc này, chụp tôi từ góc này, chỉ có thể là sẽ hoàn thành. Ngoài anh ấy, sẽ không có ai khác nữa. Yang Che là bạn trai của tôi. Chúng tôi đã ở bên nhau nửa năm. Anh ấy rất chu đáo, gần như hoàn hảo. Chúng tôi gặp nhau rất tình cờ. Vì say mê sưu tập các bộ sưu tập khác. Có một cuốn sách đã ngừng xuất bản. Tôi đã tìm kiếm rất nhiều năm mà vẫn không tìm thơ, cho tới khi tôi gặp được anh ấy. Bạn đang tìm thứ này à? Anh ấy chẳng bao giờ quan tâm đến sự nghiệp của tôi. Tôi cũng chưa bao giờ kể chi tiết. Phải, bề ngoài tôi điều hành một cửa hàng búp bê handmade, bởi vì phong cách tác phẩm ấm áp và chữa lành. Có một nhóm khách hàng trung thành. Nhưng không ai biết, ở phía bên kia, tôi không có ánh sáng. Kỹ năng thực sự của tôi là làm búp bê. Búp bê rất giống người, chân thực đến mức có thể nhầm là thật, thậm chí có thể lừa dối người thân nhất. Chính vì vậy, rất nhiều khách hàng đặc biệt đã tìm tới. Tôi hy vọng tôi có thể giúp họ tạo ra những người thân yêu đã mất của họ, dùng búp bê để thể hiện nỗi nhớ. Nhưng có rất nhiều người muốn thoát khỏi tình trạng hiện tại. Những chuyện rắc rối cần phải che giấu. Vì vậy, loại giao dịch này, về cơ bản, tất cả đều được thực hiện thông qua các kênh em, ẩn danh và không để lại dấu vết. Vì vậy, Yang Che, bạn đã giấu tôi. Tôi đã tùy chỉnh một người búp bê giống y như tôi. Thực sự, bạn muốn làm gì? Nhưng hiện tại, anh ấy có lẽ không biết người ở phía bên kia màn hình là tôi. Không do dự, tôi đã nhận công việc. Mở hộp thoại. Giọng điệu của tôi ngay lập tức chuyển sang ai tê liệt để vượt qua, đưa ra một loạt các yêu cầu riêng tư. Vui lòng cung cấp những đặc điểm cụ thể của người đối tôi: chiều cao, cân nặng, sẹo màu da, vị trí và hình dạng của vết bớt. Anh ấy phản hồi rất nhanh, một tin nhắn sau một tin nhắn, chính xác đến rợn tóc gáy. Thậm chí cả một hạt trong tai tôi, một nốt ruồi nhỏ màu nâu nhạt gần như không thể nhìn. Tôi, một fan hâm mộ của Yogi từ thời thơ ấu, dấu vết màu trắng vô cùng kín đáo. Anh ấy hiểu rất rõ. Anh ấy thậm chí còn hiểu cơ thể tôi hơn tôi chính mình. Khi tôi về nhà đã rất muộn. Bàn ăn có bít tết mà tôi yêu thích, nhưng tôi chỉ cảm thấy như có một tảng băng trong dạ dày của mình. Yang Che mỉm cười và kéo ghế cho tôi, dịu dàng như thường lệ. Tôi nhặt dao và dĩa, cố tình thử thách một cách nhẹ nhàng. Căng Chi, giữa chúng tôi không có bí mật, đúng không? Anh ấy đột ngột dừng việc cắt thịt. Dao ăn bằng bạc phát ra một tiếng leng keng. Tất nhiên, tại sao đột nhiên hỏi điều này? Tôi cũng không biết. Chỉ là đột nhiên rất sợ. Sợ rằng tất cả những gì bạn có bây giờ đều là giả. Tôi cúi đầu, vô thức dùng dĩa chọc vào miếng thịt trong đĩa. Anh ấy cúi đầu, dường như đang suy nghĩ rất nghiêm túc. Bạn sẽ không bao giờ lừa tôi đâu, phải không? Tôi nhìn chằm chằm vào anh ấy, không bỏ lỡ bất kỳ biểu hiện nào trên khuôn mặt anh ấy, biến thành người ngốc. Đừng suy nghĩ quá nhiều, em sẽ không bao giờ làm tổn thương anh. Quá thật, thực sự không có chút sai sót nào. Một người phải có bao nhiêu sự sâu sắc. Làm thế nào mà bạn có thể diễn vai này một cách hoàn hảo ên? Anh ấy đã biến mất vào ngày hôm sau. Một tờ giấy vẽ nguệch ngoạc của chính tôi đang nằm trên bàn trà. Trốn lên, đừng tìm tôi. Giống như viết ra trong tình trạng vội vàng. Cũng không thể gọi điện được. Mọi thứ xảy ra quá đột ngột. Tôi không kịp phản ứng. Nhưng tôi rất rõ ràng, anh ấy chắc chắn có chuyện giấu tôi. Và tôi sợ rằng việc này cũng liên quan đến tôi. Tôi cảm thấy rất lo lắng. Đã đến studio, việc đầu tiên là mở máy làm việc. Ngân hàng của anh ấy đã được cập nhật. Hãy chắc chắn hoàn thành việc gửi tin nhắn trước ngày 15. Tăng cường máy tăng gấp đôi. Tất cả các manh mối hiện đều bị cắt đứt. Dường như chỉ có tôi là người hoàn thành việc tạo ra búp bạ, chỉ có thể làm rõ tất cả sự thật. Những ngày tới, tôi ép bản thân chìm đắm vào đó, đo lường bức ảnh của chính bạn.
chạm khắc và điều chỉnh silicone, làm sáng da. Sau khi nhìn chăm chăm vào nó dưới ngọn đèn một, tôi dùng kẹp để nhặt một trình theo dõi nhỏ như hạt cát, chuyển chính xác vào mặt sau của mống mắt. Sau đó, hãy cẩn thận cho tôi vào hộp đặc biệt, dán tốt nhãn mã hóa. Tôi sẽ sớm liên hệ với anh ấy, giao hàng theo thỏa thuận. Theo yêu cầu của anh ấy, tôi để búp bê ở một nơi ngoại ô, trong kho bưu của nhà máy bị bỏ hoang, sau đó rời đi. Trên màn hình, những điểm sáng màu xanh lá cây bắt đầu di chuyển đều đặn trên. Tôi đang đeo tai nghe giám sát. Chỉ có tiếng ồn nào của máy móng vang lên. Tiếng ồn do bánh xe lăn trên mặt đường. Không biết bao lâu, điểm sáng đã dừng lại. Nếu tôi nhớ không nhầm, khu vực đó chỉ có chim hoàng yến, chẳng có gì cả. Có lẽ là khoảng cách quá xa, tín hiệu bắt đầu bị gián đoạn. Tôi gõ lỗi thiết bị để cố gắng tăng cường tín hiệu. Tiếng ồn ào vang lên từ tai nghe, như sắp sửa bị gián đoạn vào khoảnh khắc ép. Đột nhiên, một âm thanh kim loại chói tai vang lên, giống như một cánh cổng nặng bắt đầu hoạt động. Sau đó, một vài cuộc trò chuyện mơ hồ đã truyền đến. Nhanh chóng mang búp bê xuống. Chúng ta chỉ có rất ít thời gian để tranh đấu, phải sắp đặt tốt địa điểm trước khi họ quay lại. Ôi, anh ấy đang làm gì vậy? Để bảo vệ người phụ nữ đó, tôi cũng đã tham gia vào. Im lặng. Bạn biết gì vậy? Bạn đã quên quy tắc của chúng ta rồi. Anh chàng này có lẽ là không muốn từ bỏ. Theo, có vẻ như chết thật sự yêu thương lần này. Gần như 6 phạm quy tắc của Ngũ lão rồi. Kỹ năng này thật là tuyệt vời, giống y như người sống. Điều này chắc chắn có thể biến quá khứ thành mộ. Có tiếng xe, nhanh lên. Cuộc trò chuyện đột ngột dừng lại. Gần như đồng thời, màn hình một đợt ánh sáng xanh lấp lánh chợt dừng lại. Sau đó hoàn toàn tuyệt vọng, đã biến mất khỏi bản đồ. Tôi sẽ ở tại chỗ. Trong tai nghe chỉ còn lại một chiếc áo len đáng sợ. Thì ra là như vậy. Họ nói có lẽ là về tất cả mọi người che giấu bản thật của mình. Căng Chi, bạn đã cố gắng hết sức để bảo vệ tôi. Nhưng tại sao bạn lại không trực tiếp nói với tôi tất cả những chuyện này? Bạn vẫn không hiểu tôi đủ. Trốn tránh không bao giờ là phong cách của tôi. Lần này tôi muốn hỏi về vùng đất tối tăm này. Bạn nghĩ rằng những gì bạn thấy là tất cả? Dưới mặt nước, trong ảnh phản chiếu, một thế giới khác đang vận hành. Tìm kiếm sự thật về Ugoyang, đó là đăng ký kênh cho Nam.